Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình làm bánh mì nhé. Đây là loại bánh mì dẹp, mềm, ngon và dễ làm nhất. So với bánh mì thông thường thì bánh mì dẹp này các bạn không cần lò nướng, mình nướng chảo vẫn ngon luôn. Với hương thơm của hành nè, hòa cùng với cái vị béo thơm từ bơ, mặn mặn ngọt ngọt, bánh mì thì nó mềm. Thì mình ăn không vậy vẫn ngon nha. Thì mời các bạn cùng xem video để biết cách làm. Ở đây mình chuẩn bị là 200g bột mì đa dụng. Thì bột mì này các bạn dùng hiệu nào cũng được. Thì mình lường bằng 2 cái chén vậy nè. 100ml sữa tươi, mình chọn cái loại không đường cho nó béo ngon. Chút xíu muối và đường. Men khô hay là men làm bánh mì. Mình có tỏi, hành lá và một ít rau cần tây nữa nha, để chút nữa mình cho lên trên cái bánh cho nó thơm. Men thì các bạn sẽ lường 1 muỗng cà phê lưng là 3g men, mình cho trực tiếp vô trong sữa luôn. Đường 1 muỗng canh dung, chút xíu muối. Khuấy đều lên cho đường, men cũng như là muối nó hòa tan với sữa. Rồi các bạn sẽ để qua một bên. Bây giờ thì mình đi cắt hành lá và rau cần tây, cắt ra nhỏ nhỏ. Rau cần tây hoặc là ngò rí cũng được. Rồi sau mình cho qua một bên. Tỏi đập dập. Xong rồi cái mình băm nhỏ nhỏ ra. Thì mình dùng 4 tép tỏi á. Quay trở lại đây thì mình sẽ cho phần bột vô trong sữa nha. Các bạn sẽ hòa tan cái phần sữa chung với bột, mình cho vô từ từ thôi. Trộn đều lên. Trộn cho phần bột nó ngấm đều vô. Các bạn sẽ nhồi sơ, xong rồi cái mình đậy kín, mình ủ 30 phút cho bột nó mịn hơn. Đây là phần bột mình ủ được nửa tiếng nè. Bây giờ bên ngoài cái phần da nó láng mịn hơn. Các bạn sẽ lấy khối bột này ra, mình nhồi lại. Không cần phải ủ đến khi nó nở đâu nha, chút nữa mình còn ủ lại nữa. Để khoảng nửa tiếng hoặc là 15 phút cũng được nữa, để cho phần bột này nó láng mịn hơn. Các bạn nhồi á, và phần bột nó dễ nhồi hơn nữa. Nhồi sơ là nó dẻo ngon à. Thì phần da bột bên ngoài nó láng vậy nè. Bây giờ mình chia bột ra. Khối bột này thì mình sẽ chia làm 4 phần. Là mình làm 4 cái bánh á. Mỗi một viên bột thì các bạn sẽ vo cho nó tròn lại. Và mình lặn bột từ ngoài vô trong để cho phần bột ở bên ngoài nó láng hơn. Để qua một bên. Tương tự các bạn làm tiếp viên bột kế tiếp. Cũng vo cho nó láng rồi để qua một bên. Làm xong rồi thì mình đậy kín lại. Các bạn sẽ ủ tiếp nửa tiếng nữa nha. Đây là phần bột mà mình ủ tiếp nửa tiếng. Bây giờ nó nở ra vậy nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy từng viên bột ra. Mình ấn cho nó dẹp xuống. Do sơ lại một cái rồi các bạn cán bột ra cho nó phẳng. Thì cái bánh này là bánh dẹp cho nên là mình cán ra. Cán cho nó phẳng và nó láng mịn hai bên. Đây, vậy là xong rồi nè. Không cần phải mỏng quá, các bạn cán cũng có cái độ dày chút xíu nha. Cán xong hết 4 viên bột rồi. Bây giờ thì mình sẽ lấy từng viên bột, mình đem đi nướng trên chảo. Chảo thì các bạn cho nó nóng nha, không cần phải quét dầu. Và để lửa nhỏ. Khi mà nó hơi vàng vậy nè, mình trở bề. Các bạn dỗ dỗ nó vậy nè. Cái bánh mì của mình nó sẽ tự động nó nở lên á. Nó có men cho nên là nó nở lên. Và nhớ để lửa nhỏ, không thôi là nó bị cháy khét mà nó chưa kịp chín. Đó, bánh nở căng phình luôn nè. Càng nở nhiều thì bánh càng mềm ngon. Đến khi mà nó nở hết cỡ rồi thì các bạn sẽ trở bề xem hai mặt bánh nó vàng đều là được ha.
Nó vàng đều thì bên trong bột nó sẽ chín. Rồi bây giờ bánh của mình nó nở hết cỡ rồi đó. Nó nở và nó nứt ra vậy là được rồi nè. Các bạn lấy ra nha. Mình sẽ để qua một bên. Khi lấy ra thì chút nó sẽ xẹp lại à. Tiếp tục mình sẽ nướng cái thứ hai. Cũng nướng thì các bạn dỗ dỗ nó vậy nè, cho nó nở ra. Xong lần lượt các bạn nướng cho đến hết bánh. Tiếp theo thì mình làm cái hỗn hợp nước quét. Mình cho vào đây 1 muỗng cà phê dung bơ. Bơ này là mình dùng bơ thực vật nha. Làm cho nó nóng cho nó chảy bơ ra. Các bạn sẽ cho phần tỏi vô trước nha, cho nó thơm. Khi mà tỏi săn thơm rồi mình sẽ cho hành lá vô. Rồi mình cho rau cần vô nữa là xong. Đây 4 cái bánh mì. Bánh siêu mềm siêu mịn luôn á. Lấy cái phần bơ hành á, các bạn quét lên trên mặt. Mình quét đều hết xung quanh cái bánh luôn, từ bên trong ra bên ngoài. Lật bề lại các bạn cũng quét đều lên. Thì phần bơ sẽ giúp cho bánh của mình nó thơm và nó bóng mềm hơn nữa đó. Nhìn cái bánh nó bóng bóng nè, có một lớp hành xanh xanh nhìn cũng hấp dẫn. Quét đều lên nữa là xong à. Rồi xong rồi này các bạn, mình đã quét đều 4 cái bánh bơ mềm, bóng và xung quanh thì nó mịn. Không cần lò nướng nha. Đơn giản chỉ với chảo chống dính thôi mà cho ra một món bánh siêu mềm siêu mịn. Rất là dễ làm, chỉ trong vài phút thực hiện. Bên trong thì nó rỗng ruột nè và mềm. Ăn vậy thì vẫn ngon. Nếu các bạn thích đậm đà hơn có thể cho thêm xúc xích nè, mình cắt lên rồi cái mình cho lên trên ăn cùng. Thì mình nêm cái bánh hơi mặn mặn ngọt ngọt. Rồi mình xăn thử nha. Mềm và thơm cái mùi bơ. Có cái lớp mỡ hành đó các bạn, ăn nó mặn mặn và thơm lắm. Có cái mùi sữa nữa. Thì bánh mì này các bạn làm bằng sữa, cái bột nó sẽ mềm và nó thơm hơn so với bằng nước. Và mình để nguyên ngày luôn á, bánh vẫn mềm ngon. Thì đến đây á, mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh mì dẹp này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, chia sẻ các video của kênh mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.